Làm sao để chăm sóc da hiệu quả? Điều kiện cần là bạn phải biết da mình thuộc loại nào, nhờn, thường, khô hay hỗn hợp. Và điều kiện đủ là bạn phải hiểu đúng về loại da của mình. Liên quan đến việc hiểu về loại da, khi tư vấn cho các bạn về da và mỹ phẩm, tôi nhận thấy rằng có rất nhiều bạn gặp phải những nhầm tưởng, những sai lầm rất giống nhau. Và những nhầm tưởng, những sai lầm đó chính là chủ đề mà chúng ta sẽ bàn luận trong video của ngày hôm nay. Chào mừng các bạn đến với kênh Dr. Châu Japan USA, nơi chia sẻ những kiến thức làm đẹp khoa học và an toàn. Các bạn biết không, có những điều nghe thì rất hiển nhiên, nhưng thực tế thì lại không chính xác. Giống như nhiều bạn đã từng chia sẻ với Châu như thế này: da em là da hỗn hợp, mùa hè thì nhờn dầu, còn tới mùa đông thì khô lắm. Da mình nhờn nên muốn tìm mỹ phẩm nào đừng cấp ẩm nữa. Những nhận định về da như thế này thực tế là sai. Nếu bước đầu tiên đã nhận diện và hiểu sai về loại da như vậy, thì cho dù có chọn mỹ phẩm đắt tiền đến đâu đi nữa cũng khó mà đem lại hiệu quả tối ưu. Chính vì vậy, hôm nay Châu sẽ hướng dẫn cho các bạn 7 nhận định sai lầm thường gặp nhất về loại da. Đây là những điều mà nhiều người chúng ta cho rằng hiển nhiên là điều bình thường, nên sai cũng là điều ít ai ngờ tới. Hãy cùng xem liệu kiến thức dưỡng da của bạn đã đủ vượt cửa ải 7 sai lầm phổ biến này chưa nhé. Sai lầm thứ nhất, chọn mỹ phẩm mà không quan tâm đến loại da của mình. Sai, rất sai các bạn nhé. Đây là một lỗi cơ bản nhưng rất nhiều bạn mắc phải. Vì sao vậy? Vì chúng ta hay bị những nhu cầu bên ngoài thôi thúc mà quên xem loại da của mình thực sự có ưng sản phẩm đó hay không. Nhiều bạn chọn mỹ phẩm chỉ quan tâm đến những chức năng như có dưỡng trắng da hay không, có trị mụn, trị nám hay không, mà quên để ý xem loại mỹ phẩm đó, sản phẩm đó có hợp với loại da của mình hay không. Điều này có thể gây rắc rối cho da bạn đấy. Ví dụ đơn giản như thế này, nếu da bạn là da dầu mà bạn lại chọn một loại kem dưỡng chứa nhiều thành phần dầu nữa, thì kết quả là da càng ngày càng nhiều dầu và càng bí bít, dễ sinh mụn. Các bạn gái thích chạy theo trào lưu, thấy món mỹ phẩm nào đang hot nhất định muốn mua dùng cho bằng được, rất dễ bị mắc phải sai lầm này. Đó cũng là lý do mà từ trước đến giờ có khá nhiều bạn khi mà nhờ cho tư vấn thì than vãn rằng em dùng SK2, SK3, SK4 vân vân này nọ, nhưng mà sao không thấy da cải thiện gì mấy, không thấy hiệu quả. Điều đó đơn giản thôi, bởi vì SK2, SK3 đó chắc gì đã phù hợp với loại da của bạn chưa. Chăm sóc da đúng cách, trước tiên phải là hãy hiểu loại da của mình các bạn nhé. Thứ hai, chọn mỹ phẩm gì cũng để ý đến loại da. Nghe có gì đó ngược ngược đúng không ạ? Vừa nói ở trên là phải quan tâm đến loại da của mình khi chọn mua mỹ phẩm, chẳng phải như vậy hay sao? Thực ra, nhiều bạn sợ mắc phải sai lầm số 1 ở trên nên trở thành lo lắng quá mức cần thiết. Có khi mua son môi hay kẻ mắt cũng để ý đến việc là da mình nhờn hay là da khô. Điều này là hoàn toàn không cần thiết các bạn nhé. Bạn chỉ nên để ý đến loại da khi bạn chọn mua mỹ phẩm dùng cho toàn mặt, và nhất là những loại mỹ phẩm không rửa trôi, ví dụ như là toner, lotion, serum, kem dưỡng hoặc là kem nền. Kem nền cũng là loại mỹ phẩm sử dụng cho toàn mặt trên diện rộng, do đó chúng ta cũng cần phải để ý đến loại da. Ngược lại với các loại sản phẩm trên thì hầu hết các loại mỹ phẩm dùng cho bộ phận cả dưỡng da lẫn trang điểm, ví dụ như là kẻ mắt, son môi, má hồng hoặc là kem dưỡng mắt vân vân, sẽ dùng ổn cho mọi loại da. Do đó chúng ta không nên bận tâm quá nhiều về loại da trong trường hợp này các bạn nhé. Chúng ta thường mặc định loại da của mỗi người là bất di bất dịch, không thay đổi. Và đây là sai lầm thứ 3. Loại da không phải như nhóm máu mà không thay đổi cả đời. Nếu để ý các bạn sẽ thấy khi thời tiết thay đổi nè, hoặc khi chúng ta thay đổi vùng địa lý sinh sống, hoặc là ở những độ tuổi khác nhau,
thì lại da của chúng ta cũng có sự thay đổi. Những yếu tố khách quan này hoàn toàn có thể thay đổi hẳn lại da của bạn đấy. Ngoài các yếu tố khách quan do ngoại cảnh thì còn có những yếu tố chủ quan, nghĩa là những yếu tố do bản thân chúng ta gây ra. Ví dụ như thứ nhất đó là dùng mỹ phẩm không tốt. Ví dụ như mỹ phẩm chứa nhiều hóa chất sẽ khiến cho da càng ngày càng khô, bởi vì lớp màng dầu bảo vệ da tự nhiên phía bên ngoài da đã bị bào mòn và bị tổn thương. Thứ hai đó là chăm sóc da sai cách. Ví dụ như tẩy da chết bằng sản phẩm mạnh mỗi ngày cũng sẽ có thể làm tổn thương lớp màng bảo vệ da, khiến cho da khô nhanh và mất nước. Chính vì lại da không phải là yếu tố bất di bất dịch mà có thể bị thay đổi như vậy, nên điều quan trọng nhất khi chọn mỹ phẩm là hãy chọn loại mỹ phẩm phù hợp nhất với loại da của bạn ở thời điểm hiện tại. Các bạn nhớ nhé, ở thời điểm hiện tại. Vì nghĩ rằng loại da là mặc định ở mỗi người, cho nên chúng ta cũng dễ dàng rơi vào sai lầm số 4. Đó là dùng mỹ phẩm thì không thể thay đổi được loại da của mình. Điều này dĩ nhiên là sai. Như Châu vừa đề cập ở ý 3, mỹ phẩm có thể thay đổi làn da của bạn cả theo hướng tiêu cực lẫn hướng tích cực. Một ví dụ về mỹ phẩm thay đổi da theo hướng tiêu cực, ví dụ như da bạn đang là loại da thường, dễ chăm sóc, nhưng do dùng mỹ phẩm chứa nhiều hóa chất thì các chất hóa học mạnh đó tác động trong thời gian dài sẽ khiến cho da bị bào mòn và khô dần dần. Từ làn da thường lý tưởng sẽ trở thành da khô thiếu nước. Tuy nhiên, mỹ phẩm cũng có thể thay đổi lại da của bạn theo chiều hướng tích cực. Ví dụ như da Châu trước đây rất là khô, do trước khi biết đến và sử dụng các loại mỹ phẩm hiện tại thì Châu cũng từng sử dụng những loại mỹ phẩm công nghiệp, tức là những mỹ phẩm đại trà bán trên thị trường, bán tại các drugstores chẳng hạn. Và sau một thời gian ngắn thì nó khiến cho mình cảm thấy là làn da khô khốc từ bên trong, giống như thiếu nước, và nó dễ dàng bị lão hóa hơn, nhất là khi mà trời chuyển lạnh, và đặc biệt là cái lạnh rất là khắc nghiệt ở Nhật. Thì sau khi nhận thức được rằng những ảnh hưởng tiềm tàng từ hóa chất công nghiệp thì Châu không bao giờ dùng những mỹ phẩm đó nữa, mà chuyển sang nghiên cứu và sử dụng thương hiệu mỹ phẩm organic phi hóa chất lành tính hiện tại. Và làn da của mình khi đó giống như nó được hồi sinh vậy. Từ làn da rất khô mà bây giờ da của Châu trở thành loại da thường và rất dễ chăm sóc, và cũng hầu như không hề bận tâm về vấn đề mụn nữa. Da khô nếu mà chăm sóc đúng cách có thể trở lại thành da bình thường. Cũng như da nhờn, nếu chúng ta biết sử dụng những loại mỹ phẩm kiềm nhờn đúng cách cũng sẽ dần dần trở lại thành làn da thường lý tưởng. Do đó, loại da là cái mà qua quá trình chăm sóc da đúng cách chúng ta có thể thay đổi và cải biến được nó theo hướng tích cực các bạn nhé. Và để có thể chăm sóc da đúng cách thì các bạn nhớ subscribe ngay kênh Dr. Châu Japan USA để được cập nhật kịp thời những thông tin làm đẹp khoa học mới nhất nhé. Sai lầm thứ 5 đó là da hỗn hợp là loại da, mùa hè thì nhờn, mùa đông thì khô. Điều này sai rồi các bạn nhé. Da hỗn hợp không phải là loại da như vậy, các bạn đang hiểu sai về loại da của mình rồi. Như Châu đã trình bày trong clip tuần trước về cách xác định loại da và cách hiểu đúng về các loại da, thì da hỗn hợp là loại da mà tại cùng một thời điểm nào đó vừa có vùng da khô hoặc thường, vừa có vùng da nhờn trên cùng một gương mặt. Không phải là nhờn vào lúc này và lại khô vào lúc khác đâu các bạn nhé. Vậy nên đây là loại da khó chăm sóc nhất trong tất cả các loại da. Sai lầm thứ 6, da ra nhiều mồ hôi thì kết luận đây là da nhờn. Tại sao sai? Tại vì bạn không thể gộp dầu và mồ hôi lại làm một thứ được. Đành rằng hai thứ đó đều gây ra cảm giác ướt khó chịu trên mặt của chúng ta. Nhưng dầu là do tuyến dầu tiết ra, còn mồ hôi là do tuyến mồ hôi tiết ra, và đây là hai thứ riêng biệt. Một thứ là dầu và một thứ là nước, các bạn nhớ nhé. Đúng là khi tiết nhiều mồ hôi thì chúng ta cũng dễ cảm thấy da mặt mình như nhờn hơn, vì mồ hôi cũng thường kéo theo dầu nhờn trên bề mặt da bạn,
lẫn vào trong đó, và hỗn hợp trộn lẫn đó khiến cho bạn cảm thấy là da mặt luôn nhớt nhát và khó chịu. Tuy nhiên, việc tiết mồ hôi nhiều hoàn toàn không thể kết luận rằng da bạn là da nhờn đâu nhé. Bây giờ chúng ta hãy đi đến sai lầm cuối cùng trong 7 sai lầm thường gặp về lại da. Đó chính là suy nghĩ rằng da nhờn thì không thể có chuyện bị khô cho nên không cần dưỡng ẩm. Quá sai luôn. Da mặt khỏe đẹp cần có sự cân bằng giữa lượng dầu và lượng nước. Da khô thì thường thiếu cả hai yếu tố này. Trong khi da nhờn thì tuy có quá nhiều dầu, nhiều hơn cả mức cần thiết, nhưng vẫn có thể thiếu nước. Tình trạng da nhiều dầu nhưng lại khô thiếu nước từ bên trong còn gọi là tình trạng da khô giả, rất phổ biến ở những người da nhờn. Như các bạn đã biết, da nhờn là loại da rất dễ sinh mụn. Việc kiềm dầu cho da là cần thiết, nhưng nếu các bạn không hiểu đúng về bản chất của loại da này mà dẫn đến sai lầm là chúng ta lại đi kiềm ẩm, thì vô tình bạn đang khiến cho da dễ sinh mụn hơn đấy. Để hiểu đúng về các loại da, các bạn hãy xem video tuần trước mà Châu đã chia sẻ về cách xác định loại da và hiểu đúng về 4 loại da nhờn, thường, khô, hỗn hợp nhé. Do đó, dù là da khô, da nhờn, da thường hay da hỗn hợp đi nữa thì việc cung cấp độ ẩm, cấp nước cho da vẫn là điều tối quan trọng, luôn luôn cần thiết. Ok, câu chuyện ngày hôm nay có lẽ là đến đây thôi. Bây giờ tới phần Châu thắc mắc, đó là Châu đang thắc mắc không biết các bạn có mắc phải sai lầm nào trong số 7 sai lầm mà Châu vừa kể ra hay không? Hay bạn có còn điều gì chưa chắc chắn hay nghĩ rằng mình đang hiểu sai về loại da hay không? Đừng ngần ngại comment bên dưới để Châu có thể giúp bạn giải đáp nhé. Vì Châu rất muốn bạn hiểu chính xác về loại da của mình. Đây là vấn đề cơ bản nhất trong việc chăm sóc da đúng cách. Biết đâu, câu hỏi của bạn có rất nhiều người cũng đang lầm tưởng về cùng vấn đề giống như bạn và họ sẽ cảm ơn bạn đấy. Cuối cùng, Châu chúc tất cả các bạn càng hiểu da, càng đẹp ra. Và nhớ nhấn nút subscribe kênh để được thông báo khi Châu có video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại tất cả các bạn trong những video tới. Bye!